Bagi kalian yang mau kuliah di Taiwan, boleh banget tuh di Nankai Kecitaxue. Nankai Kecitaxue, Zhejiang. Kami juga dari Indonesia yang berkuliah di Nankai Kecitaxue. Kami juga berasal dari Leisure Business Management. Kami sangat enjoy kuliah di sini. Dan kami juga mendapatkan teman dari berbagai negara. Nankai ，Hello， 大家好，我叫星叶，我来自马来西亚，我来南开科技大学，学到了如何和室友和平的相处。然后刚来这里的第1个月，其实有一点不习惯，然后还睡不着，然后慢慢也就习惯了，然后就觉得台湾有一句话叫“台湾最美是人情”，然后南开科技大学很好，很棒。 Magandang buhay, Taiwan! Kamusta? Ako pala si Kyle. Nadara dito sa Taiwan and mas ganahan ko dito sa Pilipinas. Hello, ako nga pala si Alexa. At gusto ko ang kulihan sa Taiwan. Hi, ako nga pala si Daling. Magandang pasyalan at magandang tanawin sa Taiwan. Hi, ako si Dada. Ang mga tao sa Taiwan ay mabubuti at handang palaging humulong. Kamusta? Ako si Chanel. Maraming masasarap na pagkain dito sa Taiwan. Kamusta? Ako si Jeda. Ang mga mamayan dito sa Taiwan ay kalagod-lagod na bakla. Kaya, tara na! Xin chào mọi người, tôi tên là Thầu Xi Mần. Năm nay tôi 18 tuổi, tôi vừa mới đến Đài Loan được 2 tháng hơn. Khi tôi vừa qua đây tiếp xúc với một môi trường mới, được gặp những bạn bè mới, thầy cô mới ở ngôi trường Đại học Khoa học Kỹ thuật Nam Khai. Tôi đang học bên chuyên ngành là giải trí. Trong quá trình học thì các bạn rất hòa đồng, được tiếp xúc với những người bạn nước ngoài như India, Philippines, Malai và Thái Lan, vân vân. Còn thầy cô thì rất nhiệt tình trong công việc giảng dạy. Nếu như các bạn có dự định đến Đài Loan để thực tập hoặc du học, có thể lựa chọn ngôi trường Nam Khai ở Nam Đầu, Đài Loan. Xin chào mọi người.